Tuần vừa rồi, thí sinh Võ Đặng Nhã Uyên mang mã số 06 là thí sinh nhận được nhiều bình chọn nhất. Xin chúc mừng khán giả Phạm Nguyễn Bảo Nguyên đến từ tỉnh Đồng Nai có số điện thoại 0941 1967XX đã may mắn được tổng đài lựa chọn, nhận được quà tặng từ Maloca là một máy giặt và một máy sấy quần áo cửa trước với tổng trị giá 31 triệu đồng. Xem căn hộ trong mơ và bình chọn cho thí sinh mình yêu thích theo cú pháp CHTM khoảng cách XX gửi đến tổng đài 7339. Trong đó XX là mã số bình chọn của thí sinh theo bảng dưới đây. Khán giả may mắn được tổng đài lựa chọn ngẫu nhiên sẽ nhận được giải thưởng là một máy rửa chén đứng độc lập và một máy sấy chén với tổng trị giá 27 triệu đồng. Giải thưởng được tài trợ bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloca. Tuần trước tại căn hộ trong mơ, đội trưởng Thanh Quang đã phải ra về sau một tuần tranh cãi nảy lửa với Hồng Nhung. Cô gái rắc rối sẽ thể hiện như thế nào trong tuần này? Liệu Hồng Nhung sẽ cùng chung số phận với người đội trưởng của mình hay sẽ vượt qua thêm được một thách thức để giành lấy giải thưởng cuối cùng của chương trình? Đó là căn hộ Officetel Dawson Avenue trị giá 1 tỷ đồng. Chương trình Căn hộ trong mơ được thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Deluxe và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Cái lều xinh đẹp. Lần đầu tiên em nhậm chức nghe thấy cũng mệt, giống như có lời nguyền hay sao. Lời nguyền đội trưởng hả? Cái cách em làm việc thì cũng như đội viên thôi chứ không phải là đội trưởng gì hết. Em sẽ chọn cách là tôn trọng mọi người. Tuần này mình phải hòa đồng hơn nữa, nhưng mà sẽ có những lúc vẫn tranh cãi để cho có được cái ý kiến tốt nhất. Lúc hội đồng thẩm định và ban giám khảo nhận xét, anh Vinh có nói là người mà luôn đưa ra những ý kiến đóng góp là luôn sai. Em tưởng nói em chứ, không phải nói chị Nhung, nói em chứ. Thử thách tuần này nằm trong chính căn hộ của các bạn, hãy đi tìm nó. Oh my god. Giờ còn cái toilet này đóng cửa nè, anh nghĩ là chắc là ở đây thôi. Chưa. Chào mừng đến với thử thách thứ tư. Chúc các bạn có một buổi sáng vui vẻ và tràn đầy năng lượng. Tuần này các bạn sẽ được đắm chìm trong một không gian đầy thú vị khác. Đó là phòng tắm trong căn hộ. Ngoài ra các đội phải thực hiện thêm một tác phẩm nghệ thuật. Tác phẩm nghệ thuật. Mỗi đội có 12 giờ, Kinh phí 70 triệu và 8 giờ hỗ trợ từ đội hỗ trợ thi công để hoàn thành thử thách. Tuy nhiên, hãy lưu ý các bạn chỉ có 15 triệu trong kinh phí để mua nguyên vật liệu. Phòng tắm. Thực hiện đi. Go go. Trong tuần này, ông Nguyễn Công Hải, chuyên gia màu sắc đến từ Deluxe Việt Nam, sẽ tiếp tục tham gia tư vấn thí sinh về các phương pháp sử dụng màu sắc trong phòng tắm. Chào các em. Cho phòng tắm đầu tiên công năng là phải là thư giãn, thậm chí nó còn phải thư giãn hơn cả cái phòng thư giãn nữa. Nó có một số các cái kiểu chọn màu. Đầu tiên là mình chọn màu theo kiểu là nó tinh tế, nó trang nhã. Hai cái tông màu nó sẽ giúp cho các bạn chuyển tải được cái thông điệp đó tốt nhất. Đó là hai cái tông màu mà mình gọi là off-white và cái tông màu là neutral. Còn nếu mà mình muốn làm cá tính thì nó sẽ hơi mạnh mẽ hơn tí và nó sẽ có nhấn nhá. Trong phòng tắm thì mình có xu hướng màu nào mới không ạ? Cho năm 2016 này thì có xu hướng màu của năm là màu vàng hoàng kim. Thế thì các bạn cũng có thể sử dụng cái màu đó. Dạ, cảm ơn ạ. Rồi. Em nói trước nha. Thì em sẽ chọn một cái tông màu xanh lá. Em thì lại thích một căn phòng nó sạch, đi gam trắng. Màu trắng và màu xanh lá, đúng không? Cái bức tường chọn họa tiết đi. Anh cho ý kiến thử Thì xem. em muốn là men sứ. Những cái đường sóng biển của Nhật đi với màu xanh, trắng xanh. Cái tông màu hiện tại của hai cái gạch này đang là xám với lại nâu đúng không? Đây là tông màu trung tính. Vậy thì cái tác phẩm nghệ thuật mình phải màu nổi cơ. Sỏi hay là tre này nọ vô vẫn hợp mà. Đúng rồi.
Mình phải đo đạc 2 căn phòng này mới được. Rồi bây giờ gom lại đi mua sắm. Đi thôi. Lên. Go! Bây giờ là mình sẽ list ra những cái món mà trong nhà tắm mà mình... Lại cái gì nữa vậy trời? Nữa. Thư nữa hả? Có thêm phong bì nữa. Trời ơi! Điều bất ngờ nữa dành cho các bạn. Mỗi đội sẽ phải chia thành 2 nhóm. Nhóm 2 người và nhóm 1 người để thi công 2 phòng tắm trong căn hộ. Việc chia nhóm như thế nào? Tôi để lại quyền quyết định cho chính các bạn. Chúc may mắn. Chúc may mắn. Hơi mệt mỏi rồi đây. Vậy có nghĩa là 2 người là một phòng và 1 người là một phòng. Em là một phòng đi. Ủa? Khi vừa nhận thử thách, anh Nghĩa đã quay sang hỏi Hoài Anh là em có muốn làm một mình không? Em nhắm là em có thể làm được một mình em hay không. Mà nếu em cảm thấy không được á thì chị Phượng sẽ cùng với em làm phòng đó. Em thì em cũng muốn thử sức, nhưng em sợ là nếu mà em làm yếu ấy thì sẽ ảnh hưởng đến kết quả chung của toàn đội thôi. Được, ok, không sao hết. Nghĩa Phượng cũng rất sẵn lòng hỗ trợ Hoài Anh hết mình. Em muốn một mình, anh với mình hãy đi chung với nhau. Ai đi. sao coi cũng muốn một mình đó vậy. Anh thế nào cũng được, chiều mọi người trước. Rồi, ok. Hai em phòng trong. Phòng trong. Ừ. Ok. Đây, mua mấy cái này anh ạ. Nó có ăn vô không á? Cái của mình nó đang hơi bị truyền thống á, tự nhiên cái đó vô á. Truyền thống á? Nhưng mà mình sơn màu lên rồi mà. Thì nó sơn lên nhưng mà anh vẫn họa tiết Á Đông mà lấy cái đó nó vô nó hiện đại lắm. Ê Minh ơi, ở dưới đây nó có bộ ba cái chân đèn cầy bằng đồng á. Đẹp quá, cái đấy đi vô trong xanh lá đẹp lắm luôn á. Chị ơi, tính tiền cho em 3 cái đấy. Nếu mà Nhung lấy 3 cái kia bên này rồi thì mình xem có thể lấy 3 cái này không. Anh cảm thấy ok, tại vì nó có một sự kết nối giữa 2 phòng. Mình không hoàn toàn tin tưởng anh Huy. Em lại thích là cái kiểu nó Á Đông. Cái kia em ưng hơn á, tại vì cái màu xanh lá đi màu này đẹp chứ màu xanh dương đi màu này ghê lắm. Mình phải làm lại màu. Thôi đừng. Thật sự là căng não. Mình xử lý cái tường là điên luôn rồi đó. Có thể anh Huy sẽ đẩy căn phòng đến thành một cái hướng khác. Cái bộ bên kia và bộ bên này anh cảm thấy có một sự kết nối giữa hai bên, nó rất là tốt. Đấy là một ý kiến của Huy. Huy đang đóng góp ý kiến của mình chứ không phải là Huy sẽ thay đổi hoàn toàn ý kiến. Mình tính sao? Mọi người theo ý anh một tí đi. Tại vì em vẫn muốn nó mô tiếp một là một thôi chứ nó chia nhiều qua quá. Cái phòng của Nhung em cũng chưa có chắc nữa. Minh sợ là anh Huy sẽ là một cái quả bom nổ chậm. Một quả bom nổ rất chậm. Cái này hay quá. Cái này để co mà cắt cái này ra. Anh lại nghĩ đến chuyện cắt nó nữa. Cái anh cứ thích cưa đồ người ta ra vậy. Thì mình phải sáng tạo chứ. Thì biết làm rồi. gì mà chơi từ những thứ có sẵn được. Nhưng mà nó đẹp như vậy rồi mà cắt nó ra chi vậy cho nó uổng vậy? Có thể rằng nó sẽ chậm thật sự khi không hoàn thành căn phòng á. Hôm nay phải nói là Huân là một người đàn ông tuyệt vời. Hai em cứ đi shopping, cả thế giới cứ để anh lo, biết chưa? Ok. Thế mà nhiều khi á, Mai tắm á, Mai thích có cái ghế ở trong phòng tắm. Mai chuyên gia ngồi trong toilet, bắt đầu ngồi bật nhạc. Ngồi bật nhạc, xong bắt đầu trà da, Đi xuống. Nhưng mà cái ghế này bao nhiêu? Ủa có 28.000 à? Cái thằng thôi. Nè, cái ghế nè. 28 triệu. Thôi vậy thôi, bỏ lại đi. Này bao nhiêu? 7 triệu mấy hai cái? Một cái. 7 triệu mấy này, cái này 5 triệu 6. Cái trà này là 5 triệu mấy. Vậy bỏ lại đi Cưng. Thôi anh bỏ lại giùm em. Trời ơi em, mình phóng mình phải hưởng thụ. Trời mình ơi. phóng được bao lâu? Anh em thấy 5 triệu của mình đi nhà hàng 5 sao ăn được bữa rồi đó. Bản thân mình biết là mình rất là nhiều thiếu sót, nên khi mua bất cứ đồ vật gì thì mình suy nghĩ, mình đặt thời gian mà nó khá là lâu.
thay đổi viền. Viền nó không đẹp, có thể thay đổi viền. Thực sự là rất là cần sự giúp đỡ từ các anh chị. Nhưng mà mọi người lại không đưa cho mình nhiều câu trả lời và chỉ nói là em cần quyết đoán hơn. Quyết tranh cái đó không có mất thời gian quá nhiều về một thứ. Mình là tổng thể chứ không phải điều tiểu tiết quá. Thôi, không quyết lấy đâu. Bỏ cái kia luôn đi. Mình xài cây giả hay là cây thật đây? Cái thật đi, nhưng mà cái chậu, mấy cái chậu nào đẹp thì mua. Mấy cái này dễ thương muốn chết. Ủa Hoàng Anh đâu? Mình cứ lo bên mảng mình đi xong chạy qua giúp Hoàng Anh. Không là hai cái không có nào ra cái gì luôn á. Khu khăn tắm là ở đâu ạ? Ê, vàng kim trong hoa văn này được không? Ừ, thay vậy. Ừ, thay vậy đi. Lấy bộ này đi. Bộ này đi. Rồi cái gì nữa? Hoàng Anh ơi! Hoàng Anh ơi! Hoàng Anh đâu rồi? Hoàng Anh đâu rồi? Hoàng Anh! Ồ, thùng rác, còn thùng rác. Vuông hay tròn. Hoàng Anh ơi! Dạ. Đang ở đâu đấy? Đi tính tiền. Dạ. Cười như mấy đứa mình đã mua được đồ, mình đã shopping rồi. Ok. Leo. Lên đây người yêu. Không được không? Dạ. Trời ơi, lê lết. Cái gì mà 20, 25? Trời ơi, tại sao vậy? Loại này là 25cm, cái loại kia chỉ khoảng 10cm thôi. Lúc mà thấy gạch được bị giao nhầm á, ôi lúc đấy Nhung chỉ muốn... Không biết nói sao nữa, bây giờ ức chế quá. Trong cái đống catalog đấy nó rõ ràng là nó có cái viên như thế này và một cái viên mà cái chiều ngang nó ngắn và chiều dài nó dài gấp đôi cái viên chiều ngang. Ôi. Nhưng không biết dùng từ gì hơn một từ là khủng khiếp. Bực mình. Cái thì nó cũng được, nó thêm diện tích thôi. Chỉ có 3 mẫu gạch như thôi mà tại sao lại có thể giao nhầm được? Cái phòng tắm nó nhỏ, mình mới lát cái viên gạch lớn. Cái phòng mình nó càng nhỏ. Vấn đề là chỗ đấy. Tại sao mình không check lại một cái coi là thực sự là bên đó họ giao lộn hay thế nào? Sai kích thước hết rồi anh ơi. Bây giờ hồi nãy em đã nói nó cỡ bằng một cái hóa đơn của anh gấp lại á, mà bây giờ em thấy nó to kinh khủng To luôn. gấp đôi cái hóa đơn của anh rồi. Cái vấn đề của em muốn là cái viên nó bằng một nửa thôi. Với lại thêm một cái vấn đề nữa, tại sao không giao keo cho tụi em luôn? Tranh thủ giùm em, tranh thủ giúp em. Khi mà họ quyết định họ đổi lại cho mình rồi á, thì cái thời gian giao hàng nó lại không thể kịp trong cái thời gian làm việc ngày hôm nay. Bây giờ trong lúc chờ gạch mình sẽ làm cái phần tủ đi, tủ Asan này nè. Gỗ cũng đâu có đâu. Thì trong buổi chiều ngày nay là coi như đội không làm được gì hết. Cái phòng này nhiệt ngã quá. Tối nay chắc không ngủ được. Đây là một thử thách khó của công việc thiết kế một căn hộ. Vậy thiết kế nội thất phòng tắm đòi hỏi những tiêu chí nào? Đầu tiên phải là an toàn. Vật liệu sử dụng chống trơn trượt, chịu được nước, trang thiết bị vật dụng không có những góc cạnh để gây nguy hiểm và chúng được bố trí theo một quy trình sử dụng hợp lý. Tăng cường một số tủ kệ để đưa tất cả mọi vật dụng vào bên trong để khi bước chân vào căn phòng luôn có cảm giác sạch sẽ, gọn gàng. Về màu sắc, hãy sử dụng những gam màu trung tính, nhẹ nhàng, trang nhã, tránh việc sử dụng các gam màu quá đậm, quá sậm và nếu thích có thể sử dụng bằng một vài gam màu sậm nhấn vào một mảng tường. Hãy mang ánh sáng và thiên nhiên chan hòa vào căn phòng tắm và tạo điểm nhấn cho chúng thông qua một vài bức tranh, một vài vật dụng ngộ nghĩnh. Chúng thể hiện cá tính của bạn và mang lại một cảm giác thư giãn, phấn chấn, vui vẻ khi bước chân vào căn phòng này. Biết là một công việc rất khó, nhưng chúng ta hãy chờ đợi xem kết quả làm việc của ba đội trong tuần này nhé. Bữa nay nhiều việc lắm, nhanh lên. Mọi người cứ sắp gạch ra cẩn thận nha, cẩn thận nó mẻ cái đầu á. Với vai trò phải đặt mình là đội trưởng thì Minh đã cố gắng sắp xếp. Hiện giờ thì cả nhóm đang cố gắng sơn thật là nhanh cái này và đợi keo về để có thể dán lên và làm cái phần tường nổi khói
này ra và mong rằng cái hiệu ứng lên sẽ tốt. Bây giờ đáng lẽ phải là dán trước xong mới sơn, nhưng mà trong lúc làm như vậy thì nó sẽ rất mất thời gian, mà keo dán cách thì bây giờ vẫn chưa về nên là đội phải làm cái việc này trước. Đội đang có 2 căn phòng, thì 2 căn phòng đều theo xu hướng Á Đông, nhưng mà tức là một phần họa tiết nó sẽ hơi truyền thống giống như là Nhật Bản này đó, còn một cái thì nó sẽ nhiệt đới hơn. Cả đội đang cố gắng để làm mọi thứ nó theo đúng tiến độ. Còn có cái này hả? Lấy, ủa cái này còn không? Sao gì cũng thiếu vậy? Tìm bà lấy 6 cái trong đó rồi coi nó còn. Tìm bà lấy 6 cái à? Ừ. Gì vậy? Còn cái kia không? Nghe nói lấy 6 cái bên này không có. Không, bên này rất nhiều màu sơn, bên này có 20 màu sơn lận. Nhưng mà phải chia chứ, giờ cứ chưa xài phải chia. Không, bây giờ xài luôn. Sơn xong màu trắng này là xài luôn ra, đổ ra đi, xài luôn đổ ra. Ok. Đổ ra đi. Nghĩ sao mà lấy hết bên kia không có một cái nào. Nhưng mà tụi em đi lấy trước mà. Cái này hãy hỏi bản thân mình là tại sao đội mình không lấy ngay từ bây đầu. giờ có đổ ra không? Không có nhiều. đổ. Trời ơi, quá đáng, dễ sợ luôn. Do đội mình không chuẩn bị xong rồi ra đây kiếm chuyện với đội người ta. Sống biết bản thân không à. Không biết nghĩ cho mình thì tự chịu thôi chứ giờ làm sao. Nhung chỉ biết làm sao để mình chiến thắng cho nhóm mình thôi, chứ không quan tâm gì đến 2 nhóm còn lại. Mình chưa dùng đến mà. Sao đội bạn ấy... Không được, anh nghĩ sao vậy? Em ít nhất cần tối thiểu của em 3 khay, tại vì em có tận 6 màu sơn lận. Em ít 3 nhất khay 3 khay 3 cho đội bạn mượn đi. Không, anh bị sao vậy? Anh Huy bị gì vậy? Xong rồi báo người ta không có, hết rồi. Chưa xài mà vẫn đổ ra. Bây giờ xài. Quá ích kỷ. Cả hai nhóm luôn, không có ai có hết. Chúng tôi ích kỷ về đó rồi sao? Ok, ích kỷ thì làm đi. Anh Huy, sống, em không đồng sống ý. như vậy. Em không đồng ý, anh Huy nào vậy? Em không đồng ý. Dậm hết lên sơn rồi. Tại anh đó. Em có nói là để yên để cho em đi, tại sao anh cứ xông vô làm gì? Anh tự nhiên anh phải kiếm chuyện con em làm gì? Em cần. Anh không cần nhưng em cần. Ích kỷ với đó. Thôi anh Huy không sao đâu, để tụi em đợi cũng được. Rồi, em đưa cho anh một miếng trước á, anh đi về đi. Nhung nó quá ích kỷ. Nhung ích kỷ với đó. Tính bẩn. Bẩn vậy đó rồi sao? Thân mình không tự lo đi ra qua đi kiếm chuyện. Anh Huy làm em vô cùng thất vọng luôn anh Huy. Bây giờ hết anh Quang, bây giờ anh Huy đi tính làm hoa hậu thân thiện nữa hả? Em sẽ giữ nguyên cái màu này luôn á hả? Bây giờ em muốn đổi màu không có phương án thì mình đâu có mua sơn. Mà chị mới đem một cái bình xịt sơn màu trắng vô cho em á. Màu trắng thì nó sẽ không có điểm nhấn, em thích nó là màu vàng. Nhưng mà 2 cái bình trang trí của em hiện tại đang màu trắng. Ví dụ như cái bình này đã màu trắng thì cái đèn này phải màu trắng. Nó không nhất thiết là phải như thế, em dùng cái khác màu trắng thì sao? Cái này của em màu trắng này, cái kệ của em cũng màu trắng nè. Mọi người góp ý mình không nghe một cái gì, thậm chí mọi người đã bàn lên ý tưởng xong xuôi rồi tự động đổi lại, không nói ai một lời. Sự việc này là chưa có bàn, chưa có được thống nhất thì em cứ làm. Nhưng em đặt vô em thấy không được thì em bỏ ngay cái đèn đó, tại vì chị mua backup cho một cái đèn rồi. Ok, chị mua đèn gì vậy? Chị mua cái đèn bình thường gắn ở đây thôi, một cái đèn đưa ra bình thường, nhìn rất là bình thường thôi. Thế thì em lại không thích những cái bình thường. Thì em cứ làm những cái bất thường đi. Mình tham gia cuộc thi này đâu phải để nghe lời một ai đó. Mình hoàn toàn có quyền nói ra những ý nghĩ của mình. Em rất là muốn hỗ trợ Hoài Anh ở cái phòng đó, tại vì em phải lo cả 2 căn phòng luôn chứ không phải là một căn phòng. Sẽ tiếp thu ý kiến của mọi người nhưng có sự chọn lọc, không thể là mọi người nói cái gì mà em nghe luôn theo như thế được. Tại vì em có tiếp thu gì đâu, cái ý kiến gì mà em nghe. Thế nên em mới dùng app để em lên thực tế xem nó có đẹp hay không. Ok, em cứ làm vậy đi. Mình cân nhắc cái ý nghĩ, cái góp ý của mọi người như thế nào, đó là quyền của mình. Chứ mình hoàn toàn không thể nào nghe lời một người nào đó như là bố mẹ chỉ dạy mình và mình hoàn toàn phải nghe lời được. Xin chào. Dạ, em chào anh. Đây là món quà bất ngờ dành cho 3 bạn. Dạ, cảm ơn. Là đội giành chiến thắng trong tuần trước, đội Nhã Uyên sẽ nhận được một phần thưởng đặc biệt trong tuần này. Chúng ta sẽ được một khoảng thời gian khoảng 15 phút. Chúng ta ngồi nghỉ ngơi chút xíu và bù lại khoảng 15 phút đó các bạn sẽ được cộng tiếp tục 15 phút để chúng ta làm việc ha. Mình làm việc mình phải có thư giãn. Đã không? Bóp mạnh cho kích thích hoạt động. Rồi quay ngược lại được rồi. Rồi, 1, 2, 3. Này nãy giờ. Chọn. Trong cái tuần này thử thách làm tới 2 phòng. Dạ. Vậy thì đang gặp cái khó khăn gì? Minh nói nghe, vừa làm vừa nói. Khó khăn của tụi em đó là tụi em muốn có một cái gì đó khác nên tụi em muốn tạo khói, thì tụi em lấy cái ý tưởng là từ cái mái ngói này tạo thành cái kiểu như vân cá, vây vảy cá.
Vậy thì hai phòng này cái tinh thần nó sẽ giống nhau hay nó sẽ có sự khác biệt? Dạ, tinh thần của em chọn là nó hơi Á Đông. Giờ để tôi xem ở bên trong không gian nó như thế nào. Trước tiên là cái ý tưởng dùng gạch gốm vảy cá để xử lý thì tôi thấy đó là một điều thú vị. Chỉ có điều cân nhắc rằng là nó ổn, không làm chật không gian, không làm cản trở về việc sử dụng vách kính, không bị thấm nước, không bị ẩm. Tất cả những điều đó mà lý giải được hết thì cái thiết kế các bạn sẽ rất thú vị. Rồi, cố gắng lên nha. Riêng phòng của em thì em hiện tại là sẽ tận dụng những cái không gian, nên tụi em sẽ xử lý làm để tiết kiệm việc sử dụng cái không gian dưới đây đó, và hệ thống kệ bên đây đó, nhưng mà tụi em cũng sẽ chắc chắn là sẽ phải để ý cái việc mà dễ đụng đầu. Đúng rồi, tụi em có để ý tới việc đó. Đúng rồi, không bao giờ có thể thiết kế một cái căn phòng chỉ dành riêng cho Hoài Anh hay là dành cho Trung Nghĩa mà còn phải dành cho Ngọc Phượng nữa. Vậy thì cái việc để cho người ta di chuyển trong cái căn phòng, người ta dễ ba vào cái này ba vào cái khác nó rất là nguy hiểm. Ý anh Minh là sao? Không thì nói vậy thôi, có nghĩa là em hiểu ý của anh, em thích ý của anh đó. Đúng không? Chúng ta cẩn thận những việc đó. Rồi các bạn không nên dùng một cái màu tương phản quá nhiều giữa hai chất liệu hai bên. Mình phải chọn một cái thủ pháp, ví dụ dùng một cái màu làm sao để cho nó cảm giác nó được giãn rộng, gọi là màu thoái. Cái thứ hai là phải sử dụng những đường xọc ngang. Ví dụ những cái đường xọc ngang như thế này, nó tạo cho mình có hiệu ứng là nó được giãn nở ra. Hết sức cẩn thận về cái này. Nhanh tay lên cả nhà ơi, 11:10 rồi. Hết keo rồi. Cố lên mấy anh ơi. Đây là một bức tranh mà rất là nổi tiếng của danh họa Picasso và mình muốn thể hiện nó ở trong đây. Trong lúc anh Huy đang làm cái bức tranh của anh Huy thôi, Nhung nói đi nói lại, anh Huy anh phụ em đi, anh bưng giùm em đi. Anh Huy ơi, anh coi anh phụ bọn em chuyển gạch vô đi anh Huy ơi. Bọn em thiếu gạch mà không có ai chuyển vô luôn á, một mình em đâu có ôm hết được đống này đâu. Anh Huy chẳng nói năng gì cả, vẫn tập trung vô làm cái tranh đấy. Mà cái tranh đấy nó chỉ là một sản phẩm trang trí thôi, có được không có không được. Tại vì thực sự là với đội, tác phẩm nghệ thuật là cái tường, tác phẩm nghệ thuật không phải là cái tranh. Nhưng tại sao anh Huy lại mất quá nhiều thời gian vào cái tranh đấy trong khi đội rất cần. Để em một mình một phòng rồi còn không hỗ trợ cho em nữa. Đấy là do ý nguyện của Nhung. Nhung muốn làm một mình một phòng. Trong khi Minh còn đang dán cái tường của Minh thì tại sao anh Huy không hỗ trợ hai người? Biết cưa gạch không? Chưa biết, nhưng mà tí nữa anh xong cái này đã xong anh vào. Mệt quá. Nhung rất thất vọng với anh Huy. Anh Huân ơi. Hả? Đọc đi Mai. Chào mừng đến với thử thách thứ 4. Tuần này các bạn sẽ được đắm chìm trong một không gian đầy thú vị khác, phòng tắm. Tuy nhiên, hãy lưu ý các bạn chỉ có 15 triệu trong tổng kinh phí để mua nguyên vật liệu. Mình xài vượt quá ngân sách quy định. Bây giờ không có gạch, không có mua được thêm vật liệu để mình ốp lên. Mình phải sử dụng những cái mình đang có để làm. Nếu vậy giờ anh có cách này nè. Ủa anh đang làm công trình ở đây hả anh? Chỗ nào mình đang xây dựng? Anh có mấy cục gạch không? Gạch, gạch đó. Không, mà cái chỗ nào tầng hầm có xây dựng không? Như là có. Anh xuống dưới tầng 2 tháp E. Tầng 2 tháp E. Là người ta đang xây dựng với nó, người ta đang lát gạch cho nó. Ok. Biết độ với cha. Nhanh đi em. Không, cục này không được đâu. Anh thấy trong này còn quá trời luôn. Quá trời em. Kêu em ra, kêu handyman vô dán gạch mau lên.
Cố lên Nhung. Cho Nhung cái miếng băng keo cá nhân đi. Đây để em dán cho. Nó bong. Nó phỏng ở đâu? Bong ra luôn rồi. Nó lột một miếng da mà cảm giác mà mình bị bỏng vậy đó, bỏng một cách khủng khiếp như vậy. Rồi la lên. Rồi lẹ lên, có một mình chị căn phòng đó, nó cố lên. Biết cái tường là đẹp nhất rồi đó. Thực sự là Nhung không mong gì hơn một người đồng đội đến bên cạnh mình nói rằng mình hãy cố lên. Rồi đúng không? Hoàng Anh đang nghĩ đến việc là sẽ nhuộm vải bằng sơn. Đây là cách quấn mà người dân Nhật hay dùng để nhuộm vải tại nhà. Thì cái sự thẩm thấu màu khi mà ngâm vải vào trong nước trong một thời gian dài thì sẽ tạo được cái độ loang màu rất là đẹp. Hoàng Anh sẽ phủ sơn lên trên và để nó khô thì nó sẽ tự loang ra thành vân. Mình đang rất là lo luôn á, tại vì cái cảm giác bức tranh của anh Huy nó bị sai. Giống như là chị Nhung đi, cứ lấy một cái họa tiết trên bức tường đưa ra vậy là nhanh nhất và hợp lý nhất. Anh Huy sai Minh đã nói rồi, Huy vẫn cứ làm để Minh đợi tí xíu nữa, nếu như sai Minh sẽ không cho bỏ vô. Không tốn thời gian, anh Huy cứ là một nghệ sĩ cá nhân như vậy rất là mệt mỏi cho cả nhóm. Hết keo rồi anh ơi, hết sạch láng luôn rồi. Nói chung nó dơ đến mức mà Nhung thấy Nhung lau đi lau lại nó vẫn cứ còn bụi. Nhìn được cái gương Nhung nguyên một ngày hôm nay Nhung ở trong cái mặt như vậy, Nhung không nghĩ là cái mặt của Nhung nó lại kinh khủng đến mức như vậy. Mai đi làm một cái thang để cho công năng của cái toilet có cái chỗ để đồ đựng xà bông hoặc là những cái đồ đốt tinh dầu. Sát vào, nó vào đây là để cho nó che luôn đi. Mới nãy đã nói nó rồi. Không, em không sao, anh go làm việc đi. Anh biết rồi, anh biết rồi. Ok, em không sao. Hồng Nhung. Dạ. Sao rồi? Bọn em đang cố gắng hết sức anh ơi. 30 phút nữa là kết thúc rồi. Khẩn trương lên. Tất cả mọi thứ dồn sức vào. Những gì không cần thiết, bỏ hết. Ôi, chuyện gì vậy? Trời ơi. Ồ. Rồi vậy đi đã. Lau 15 phút nữa thôi. Khẩn trương. Ôi trời ơi. Sao rồi các bạn? Dán xong cái bộ xương nó bỏ hết luôn đi. Khỏi làm nữa nha. Thôi cái gì vô vọng rồi. 15 phút nữa thôi. Mặt mũi ghê quá. Em không có. Ôi anh Vinh cẩn thận, anh Vinh cẩn thận. Hết keo rồi hả? Dạ không có keo từ sáng đến giờ, cái chuyện mua keo mà lằng nhằng từ sáng đến giờ. Bây giờ chỉ có cái điều căn bản là khi mình đã xác định mình dán rất nhiều thứ như vậy thì mình phải chuẩn bị ngay từ đầu.
và phải hối ngay từ ngày hôm qua, hối ngay từ sáng nay. Bọn em hối từ sáng luôn á, mà bọn em chờ cả buổi sáng luôn anh. Bọn em chờ cả buổi sáng. Thôi, làm việc đi, không khóc lóc gì nữa hết á. Nhưng chưa nghĩ rằng là cái thử thách mới tuần thứ 4 thôi. Tại sao lại cho một cái thử thách nó khủng khiếp đến như vậy? Trời ơi, cái gì vậy? Bể cái gì vậy? Trời ơi. Lấy ô nhanh. Quang Huân, Nhã Uyên, Dạ. Quỳnh Mai, Ngô Phượng, Trung Nghĩa. Xin mời hai bạn bước chân ra đây. Xin mời Hồng Nhung, Dạ. Quang Minh. Dạ. Tôi rất tiếc thông báo với các bạn là thời gian dành cho thử thách tuần này đã kết thúc. Dừng hết tất cả mọi việc lại và các bạn không được làm nữa. Và tôi thấy quá sức thất vọng về cách các bạn làm việc trong tuần này. Tôi đề nghị các bạn dọn dẹp hết toàn bộ. Chúng ta không làm việc nữa. Thật sự lúc mà anh Vinh vào, anh Vinh báo là hết giờ. Ngay lúc này cảm thấy là mọi thứ mình nó rỗng hết. Và lúc đó mình chỉ ước sao mà mình có được một người để mình ôm vô. Thật sự là rất là mệt. Chúng ta qua được một cái thử thách mới với cái diện tích căn phòng nhỏ hơn. Cái khó hơn chính là chúng ta đụng tới chuyện ốp lát thôi. Nhưng mà tôi đang có cảm giác các bạn đang tập trung làm những cái việc trang trí rườm rà trong những cái yếu tố chính của cái không gian mình không xử lý xong. Mà nếu như vậy thì chúng ta làm tới bao lâu cho xong chuyện này? Không xong được. Không thể xong được. Dọn vệ sinh đi, dọn vệ sinh, dọn sạch vệ sinh. Mình cảm thấy các bạn làm việc không có một sự ngăn nắp. Tất cả những thùng sơn mà bỏ ra như thế này không hề đóng nắp, làm ảnh hưởng đến những người mà sẽ bị gây tai nạn ở trong này. Thế ai là người mở thùng sơn này ra? Sáng nay Minh mở. Ok, không cần nói. Tôi nghĩ rằng trong cái tuần này, cái thử thách dành cho các bạn chính là lên một cái kế hoạch một cách hoàn chỉnh để làm sao lường trước được những khó khăn. Nếu các bạn hiểu được một công việc của một phòng tắm cần làm gì, các bạn đã hình dung nó sẽ có những khó khăn gì. Phải xử lý xong những gì cơ bản về ốp lát, chống thấm, tất cả mọi thứ xong rồi chúng ta mới bàn tới chúng ta trang trí. Diện tích thì nhỏ, không gian nhỏ, chật hẹp. Và cứ nghĩ nó nhỏ như vậy mà các bạn chủ quan là không được. Nhung không thể đứng nhìn anh Vinh được. Nhung cảm thấy xấu hổ bản thân mình. Nhung cảm thấy anh ấy quá thất vọng về đội của Nhung. Cái cơ hội dành cho các bạn là có. Cái sự lường trước mọi thứ thì các bạn đang chưa có. Nếu cái sự chuẩn bị của chúng ta nó cứ bình bình như những tuần qua, nghĩa là chúng ta chưa có sự tiến bộ. Vậy thì đây là một cái kinh nghiệm rất lớn đối với các bạn ha. Tuy vậy thì xét về một khía cạnh nào đó, đối với chương trình và đối với ban giám khảo, chúng tôi hoàn toàn hiểu được những khó khăn các bạn gặp phải. Hết sức chia sẻ và cảm thông cho các bạn. Thì tôi cũng nói với các bạn là đây là một sự động viên của chương trình dành cho các bạn. Sẽ tặng các bạn thêm 60 phút nữa 60 phút để hoàn thành công trình của mình. để tiếp tục hoàn thiện.
Em cảm ơn anh Vinh. Dạ biết rồi. Cảm xúc là gọi là vỡ òa, giống như là mình sắp chết rồi mà mình lại được vớt lên bờ. Làm việc Minh, cô làm việc. Cố lại lên, lại lên. Chia ra làm đi. Trời ơi. Cảm ơn ban giám khảo đã cho đội em 1 tiếng đồng hồ nữa để hoàn thành nốt những gì tụi em còn. Cái đội mình chỉ cần có nhiêu đó thôi chứ không cần một cái điều gì thêm cả. Thôi ăn, em làm nói cái này xong em sang. Xong rồi chứ còn thì con nữa thôi. Xong rồi. Ok. Trời ơi, tắt dây đèn đi anh, tắt dây đèn đi. Ê. Nộp hết cái cục đá ra đi, ghê quá. Bây giờ cái này mở ra biết chừng nào mới xong, ở đây còn kẹt mấy cái này đó thấy không? Rồi gì đi. Nhanh lên, quyết. Để cao không đi. Vậy có không? Ừ. Dọn hoàn chỉnh luôn, không làm thêm nhiều thứ nữa. Trời ơi, sao nó không chịu dính gì, dính đi mà. Cho em cái đồ hút két đi. Ủa cái xương bắn keo đem đi đâu rồi? Ê, bắn gì bắn đi. Anh qua kia đi, để em dọn bên này. Trời ơi, chổi đâu rồi, cái chổi. Cái gì đây? Ơi. Mười, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Thôi bây giờ mình về nghỉ ngơi mọi người ơi. Đơn giản, đẹp. Các màu nó hòa quyện với nhau rất là đẹp. Và anh rất thích cái gương để ở trước mặt. Và có cái đèn nó chiếu xuống rất là ọt. Mà cái màu vàng đó nó nổi lên trên cái nền blue. Cái điều thú vị trong cái thiết kế này là các bạn làm thiết kế ra một cái gương, ra cái tủ, ra một cái khay để đựng một số đồ tắm và đồ trang trí, kệ, tranh. Gần như tất cả những nội dung này là các bạn làm thủ công hết. Và cái màu sắc phối giống như theo anh Khải nói thì cái màu nó khá trang nhã. Rất là yêu mến phòng này. Vậy thì mình vào phòng thứ hai thử xem anh. Dạ. Hơi nhiều những cái art ở trong này quá. Có một cái cây xanh nhỏ nó cũng cute, very nice. Cái tổng thể thì nhóm này tận dụng triệt để diện tích, công năng sử dụng hiệu quả và không cản trở đến cái lưu thông và cái sử dụng trong căn phòng. Yeah. Nó tạo được ra một cái chiều sâu trong cái phòng này. Ở đây thì có một điều em không thích là cái tủ này. Nếu cái tủ này so với lại cái bên kia thì cái tủ này nó hơi bị rắc rối một số cái chi tiết. Và nếu mà sử dụng đồ hoặc là nước rồi nó rớt xuống thì nó không tốt. Cảm ơn, chúng ta sẽ sang phòng khác xem. Cái phòng này anh Khải không thích. Cái sàn gỗ trong toilet là rất bất tiện. Thứ hai nữa rằng là giả cái mái ngói giữ vệ sinh cũng không tốt. Và thứ ba là cái màu sắc trong này nó bị rối.
Cái căn phòng này thì em nghĩ có hai cái điểm sáng, chính là cái tủ có chịu khó để làm một cái tủ để chứa đồ, tận dụng khoảng không và làm luôn cái gương. Cái thứ hai là cái kệ, cái bài trí của nó cũng dễ chịu và có cây xanh để làm cho cái góc này nó trở nên rất là dễ thương. Nhưng mà trừ cái đó thôi, đây vẫn là những cái lỗi lầm nghiêm trọng nhất. Nó cần phải hiểu hơn nhiều chút nữa về vấn đề về cái thiết kế. Ok, chúng ta sang phòng khác xem. Ok. Trước tiên là về cái vật liệu là không ổn, là vật liệu của tấm mica này. Nó không phải là một cái chất liệu ở trong phòng tắm. Về vấn đề nghệ thuật thì hoàn toàn là không nhìn thấy cái nghệ thuật ở trong cái có bộ xương này. Wow, ok. Cái bộ xương đó nó không thể miêu tả được, nó là một tính chất nghệ thuật. Ok. Anh không thích cái phòng này nữa. Cái phòng này nó bị rối và cái phối màu ở trong này cũng không đẹp. Màu xanh thẫm đi cùng với cả cái màu xám không đẹp. Nó không có thoải mái ở trong cái phòng này. Và cái tệ nhất là cái mà nó để sỏi ở trong cái phòng tắm. Sỏi và bàn chải nữa ra. Bàn chải thì không chải, dùng để chỉ trang trí thôi. Hay là họ nghĩ cái cảnh tượng họ sẽ đưa cái lưng vô để họ cà trên cái bàn chải nữa. Quá tệ luôn à. Chào mừng các bạn đã trở lại với hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty truyền thông và giải trí Điền Quân và Imaging Group phối hợp thực hiện dưới sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành, đó là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ bắt đầu. Thiết kế đầu tiên của đội Ngọc Phượng. Một phòng là Hoài Anh phụ trách, và một phòng là Trung Nghĩa và Ngọc Phượng phụ trách. Các bạn đã lựa chọn một cái giải pháp tôi nghĩ rằng rất thông minh để làm sao trong một khoảng thời gian ngắn, những gì mình làm nó đảm bảo được nó mang lại một cái thiết kế hoàn toàn an toàn, công năng hợp lý, thẩm mỹ đạt được một mức độ và truyền tải được một cái ý tưởng thiết kế có cái dấu ấn của các bạn trong đó. Tôi thích những bức tranh làm bằng dây thừng, đan dây, hay là bức tranh làm bằng màu loan và trên vải bố, và cảm giác nó rất là chừng mực. Tôi có một cái lời khen với các bạn về cái cách xử lý trong thiết kế tuần này. Như anh Khải nghĩ là cái phòng này thì nó rất là đẹp, có những cái rất là ấn tượng. Ví dụ chẳng hạn như là cái gương kiếng của các bạn làm bằng tay, rồi có những cái đèn nó chiếu xuống cái gương đó, nó rất là nghệ thuật và nó nổi bật lên trên cái nền gạch của các em, phối hợp rất là hài hòa. Đặc biệt là nó có những cái mùi thơm của quế. Các bạn có chọn được một cái loại cây là cái loại cây nó sống trong nhà mà nó là cây thật, thì nó tạo nên một cái sức sống nhỏ ở trong căn phòng này. Các em rất là tiến bộ. Tuy vậy, các bạn chưa biết tận dụng cái khoảng không phía trước mặt mình, cái kệ tủ của các bạn nằm bên dưới cái lavabo đó, nó không có cái tác dụng nó ngăn được đồ hoặc là nước rớt từ ở bên trên xuống, và nó gây khó chịu cho cái con mắt của mình. Thực sự ra thì tôi cũng không đến nỗi khó khăn để mà dựa trên những khuyết điểm đó mà đánh giá kết quả của các bạn. Tôi nghĩ là tuần này các bạn đã làm khá ổn về cái thiết kế của mình. Chúng ta sẽ tiếp bước để đến căn phòng số 2, phòng của đội Nhã Uyên. Cái đầu tiên thì có lẽ là màu sắc chưa đạt chuẩn. Cái cách pha màu và cái cách phối màu của các bạn á, hoàn toàn là ngẫu hứng và nó không có một sự tính toán. Các em có thiết kế ra những cái viên sỏi để vào đó, cũng như là những cái bàn chải thì như vậy là tất cả nước hoặc là xà bông hoặc bất cứ một cái gì nó có thể xây vào. Lâu ngày á, có thể nó tạo ra những cái mùi hôi ẩm và nấm mốc, cho nên là cái đó nó không có đúng ở với cái công năng của một cái phòng tắm. Tôi nghĩ các bạn có hai cái phòng tắm thất bại, ê chề. Thứ nhất là cái diện tích của cái căn phòng nó khá hẹp, nhưng các bạn lại đưa quá nhiều các mảng trang trí vào. Một cái mảng tường của ngay phòng tắm với lại ngay vị trí lavabo, tôi cảm giác nhìn vào cái đống sỏi đó tôi thấy giống như một cái bầy ấu trùng gì nó đang bám tại cái màu xanh của nó, trông ghê quá. Cảm giác nếu mình đứng tắm mà mình thấy có một cái đám gì nó lúc nhúc như vậy làm sao tắm được. Tôi thấy các bạn đang làm những cái điều rất là lạ kỳ. Tại sao phải bày ra để cuối cùng dọn vệ sinh như thế nào? Rồi mình đứng mình tắm mà đất đai rồi tất cả nó bám vào nguyên cái đống đó, thì trong một tuần lễ thôi nó thành một cái đám gì ghê rợn ngay chỗ đó, thì làm sao đảm bảo cho cái phòng tắm của mình nó sạch sẽ được.
qua căn phòng thứ hai, các bạn treo một bộ xương. Nghĩ sao mà vô trong đó không tạo cho mình một cái cảm giác là tươi tắn khỏe mạnh, mà tại sao lại mang xương rồi ra xếp lên mấy bộ xương trong đó? Sao các bạn có thể tạo ra được những ý tưởng khủng khiếp đến như vậy, gây sự ức chế, sự hoang mang, hoặc cảm giác khó chịu và lo sợ với những cái hình tượng, cái màu sắc các bạn đặt trong đó. Các bạn đang bị sa đà vào cái việc mình trình diễn một số cái ý tưởng. Tôi nghĩ trong tuần này các bạn thực sự đã thất bại với cả hai cái phòng tắm của các bạn. Thiết kế của đội Quang Minh, cái phòng này cũng như phòng kia các bạn đều có những cái vẩy cá đó, cái đấy rất là khó có để mà làm sạch được. Và thứ hai nữa là ở trong cái toilet thì các bạn để cái đèn cầy nó rất là nguy hiểm, bởi vì các bạn quá mơ mộng. Những cái mơ mộng thì thường á, là để vào trong phòng ngủ, nhưng mà ở trong phòng tắm thì có lẽ là không được. Tôi rất là tâm đắc với cái từ mà anh Hoàng Khải dành cho nhóm của các bạn là những kẻ mơ mộng. Các bạn đã tìm được một cái ý để làm sao tìm những cái viên ngói để xếp lên trên tường. Nó tạo ra được một cái cấu trúc bề mặt mà khi đèn chiếu vào tôi thấy nó rất đẹp. Nhưng mà chúng ta đang bỏ quên đi rất nhiều thứ. Dán nó lên thế nào và cái khoảng hở ở phía sau nó thế nào. Nếu mà bị ẩm mốc á, nó sẽ móc hết toàn bộ cái phía sau luôn. Khi các bạn gắn cái tấm kính vào trong tường thì buộc cái tấm kính nó phải hở ra. Mà nếu tấm kính mà nó hở ra khỏi tường, khi chúng ta tắm á, nước nó sẽ phải bám vào những cái kẽ đó, thì một lúc nó sẽ móc toàn bộ cái khe đó luôn. Thật sự về ý tưởng, bản thân em cảm thấy hài lòng. Đây là một cuộc chơi và tụi em không muốn chọn phương pháp an toàn. Tụi em dám thử thách với bản thân mình. Tôi tôn trọng ý tưởng của các bạn và tôi hoàn toàn nhìn nhận các bạn là những người chịu khó tìm một hướng đi. Nhưng mà trong một cái thiết kế phải chia ra bao nhiêu phần trăm dành cho cái gì? Nếu dành cho ý tưởng rồi, phải dành cho cái công năng sử dụng, dành cho cái giá trị nó truyền tải cái gì, tác động gì đến tâm lý người sử dụng, dành cho cái quá trình sử dụng lâu dài, dành cho sức khỏe, dành cho rất nhiều thứ. Chứ không phải chỉ dừng lại cái việc là thỏa mãn cho ý tưởng của mình. Ba đội nói chung là làm cho anh Hoàng Khải hôm nay là thất vọng. Tôi cũng thất vọng với cả ba đội. Một cái không gian nhỏ hơn, diện tích nhỏ hơn rất nhiều, nhưng cuối cùng các bạn không thể xoay sở được. Tôi nghĩ rằng là trong tuần này các bạn có một số cái thất bại. Thứ nhất là kế hoạch làm việc không tốt. Chúng ta phải là người kiểm soát cái thiết kế ngay từ đầu và biết cần làm cái gì, cần mua cái gì. Cái thứ hai chính là không biết tiết kiệm được cái thời gian. Cái thứ ba là thiếu những ý tưởng đột phá, thiếu những ý tưởng độc đáo, thú vị mà nó đang trôi qua nhàn nhạt. Và cái cuối cùng nữa trong cái tiêu chí của cái tuần này nữa là cái nguồn kinh phí có giới hạn. Đội của Ngọc Phượng, các bạn chỉ tiêu tốn khoảng 30 triệu. Tôi nghĩ rằng cái con số 30 triệu đó là các bạn đã rất thành công trong việc tiết kiệm tiền để đầu tư cho hai căn phòng. Nó ra được một cái kết quả khá ổn là bởi vì chúng ta rất thông minh và chọn cái nào cần thiết để chúng ta làm. Đối với hai đội các bạn, một đội là 57 triệu, một đội là 55 triệu. Gần như cái số tiền nó gần như gấp đôi luôn cái số tiền của đội Ngọc Phượng. Vậy thì xét về cái tiêu chí, chúng ta tốn tiền cho thật là nhiều để rồi chúng ta mang một đống gì đó về đủ các thể loại, về chúng ta gắn đủ lên trên tường thì để làm gì? Không thể nào chúng tôi chấp nhận để cho những kẻ mơ mộng cứ tốn tiền đến như vậy rồi cuối cùng lại làm ra được những điều khủng khiếp. Trong tuần này, tôi với anh Khải nghĩ rằng sẽ phải xử lý rất là nghiêm khắc đối với những đội có kết quả không tốt. Và cả ba đội không có ai chiến thắng cả. Đội của Ngọc Phượng có thể nói các bạn ổn nhất. Nhưng mà để các bạn thuyết phục được tôi với anh Khải để chấm cho các bạn là đội xuất sắc trong tuần này không có. Nhìn vào thấy gì? Thì cũng ổn, cũng được, xử lý cũng được vậy thôi. Còn hai cái nhóm này là làm gì? Làm hoảng sợ, làm hoang mang cho chính tôi bước chân bên vào trong đó và hoảng sợ luôn cả cho những người sử dụng hai cái thiết kế của các bạn luôn. Ba đội đều phải trả giá. Và trả giá như thế nào thì các bạn biết đấy đúng không? Trung Nghĩa, Quang Huy, Quang Huân. Xin chào Trung Nghĩa, Quang Huy và Quang Huân. Đối với Trung Nghĩa, trong tuần này tôi mong đợi rằng lẽ ra bạn sẽ phải lãnh một căn phòng riêng. Thì cuối cùng bạn lại không chọn cái việc đó. Bạn lại nhường cho Hoài Anh để làm một căn phòng riêng. Em làm một phòng đi. Ủa? Vậy thì bản lĩnh của đàn ông, của cái người gọi là một trượng phu đó, gọi là mình sẽ phải giúp đỡ và hỗ trợ các cô gái như thế nào? Thực sự thì bạn Hoàng Anh cũng có chia sẻ với em và Ngọc Phượng là em mong muốn là được thử sức một lần để làm một phòng. Thì em cũng lo nhưng mà em cũng hỏi là em có khả năng có thể đảm nhận được hay không. Thì song song đó em nghĩ là cái việc mà giúp đỡ thì nó có thể có rất nhiều cách để em có thể hỗ trợ giúp đỡ. Vậy thì trên tinh thần là dù ai làm một mình đi chăng nữa, các bạn vẫn sẽ phải hỗ trợ nhau hết mình. Và tôi có thể nhận thấy bạn có nhiều ưu điểm trong công việc. Kết quả của nhóm các bạn đạt được mức an toàn. Bạn là một người rất tháo vát và bạn làm được rất nhiều việc. Trong ba bạn đứng ở đây, Trung Nghĩa là người xứng đáng để nhận chìa khóa vàng để tiếp tục cuộc đua.
trong tuần này chính tôi cảm nhận được các bạn có những sự thay đổi rất là tích cực. Vậy giờ chúng ta mới đặt ra lý do gì hai bạn vẫn đứng đây. Thứ nhất là hai cái kết quả của hai cái thiết kế rất kém. Vào trong cái hội đồng thẩm định thiết kế này, đừng bàn về cá tính của Quang Huy hay Quang Huân nữa, mà bàn về coi cái phương pháp mình làm việc, cái sự đóng góp của mình cho kết quả của thiết kế và cái giá trị của cái thiết kế cuối cùng nó như thế nào. Vậy cái lý do duy nhất mà Quang Huy và Quang Huân đứng ở đây chính là hai bạn là cái nguyên nhân gây ra được cái kết quả rất kém của cả hai nhóm các bạn. Đối với bạn Quang Huy, vì sao bạn nghĩ đến giờ phút này bạn đứng ở đây? Trong quá trình làm việc của tuần vừa qua thì em nghĩ là cái việc mà em đứng lên đây là do em chưa quyết đoán để nói lên tất cả những cái suy nghĩ của mình. Khi mà đưa ra những cái ý tưởng về những viên gạch thì em đã cảm thấy là nó đã quá nặng nề trong một căn phòng rất nhỏ như vậy. Nhìn thấy những cái thiết kế mà sai mà mình không thể làm gì được. Thì tại sao bạn không chọn một ý tưởng, bạn sẽ phải mạnh mẽ đấu tranh để là bác bỏ được ý đó mà phải tìm ra một ý khác? Em là một người ở trong nhóm và trong quá trình đi mua đồ và em có đưa ra những cái ý tưởng của mình nhưng mà không được chấp nhận. Cái màu xanh dương đi, màu này ghê lắm. Mình phải làm lại màu. Thôi đừng cắt cái này ra. Nó đẹp như vậy rồi mà cắt nó ra chi vậy cho nó uổng vậy? Mình tính sao? Mọi người theo ý anh một tí đi. Và em đã phải đồng ý theo số đông và theo lời của đội trưởng là Minh. Bạn đang thiếu những cái tinh thần chiến đấu trong cái tập thể của mình. Bạn sẽ phải quát tháo, bạn sẽ phải la lối lên để làm sao bạn phải chiến đấu. Không phải chiến đấu để vì mình thù ghét gì ai, mà chiến đấu vì cái kết quả cuối cùng. Tại sao bạn không chọn cái cách đó? Nếu chọn theo cái cách là mình sẽ ôn hòa như vậy hoặc là đơn giản như vậy thì bạn không thể thắng được hai bạn kia. Đối với bạn Quang Huân, một bộ xương và hai miếng mica khủng khiếp trong cái phòng tắm kèm theo một vài cái hình tượng gì rất là khủng khiếp ghê rợn như vậy. Bước qua bên cái phòng tắm bên kia, nó đỡ hơn chút xíu là nó còn có cái vách kính. Còn bên đây mà dùng cái vách mica mà nó mỏng đến như vậy, chỉ cần chúng ta trượt chân thôi, nếu bạn bám vào trong cái vách kính đó là một chuyện khác. Mà nếu trượt chân mà chúng ta bám vào miếng mica nó sẽ cong, nó sẽ gãy luôn, mà chúng ta sẽ lao đầu ra ngoài bên cái bồn cầu hay cái lavabo bên ngoài luôn. Do mica là cái vật liệu nhựa của nó, rồi mình dán keo, dán đồ tất cả mọi thứ lên, nhìn cái thẩm mỹ nó kém đến như vậy thì tại sao mình lại để triển khai? Nhã Uyên, Quỳnh Mai và Quang Huân đều làm ra một cái thiết kế rất là khủng khiếp, rất là tệ trong tuần này. Nhưng mà giờ để lựa chọn cái người nào trong nhóm đó sẽ phải rời khỏi thì cuối cùng Quang Huân vẫn là cái người vẫn được lựa chọn mang lên đây. Tôi có thể nói một lời rất buồn mà các bạn đừng giận tôi, là cái tư duy thiết kế của bạn trong 4 cái phòng tắm trong tuần này các bạn làm rất là kém. Mà ngay cả tôi nghe cái câu nói của Soái Ca là gì? Các em cướp đi mua đồ, anh sẽ lo hết mọi thứ. Tại sao anh không lao vào để anh tính toán cái kế hoạch ngay từ đầu? Hai em cứ đi shopping, cả thế giới cứ để anh lo. Cái ý định của em á, là em sẽ làm cái gì? Lúc đó đi mua đồ về, nhìn thấy cái đồ của mình xong đó bắt đầu lên cái kế hoạch thiết kế, hay là cứ đi mua theo cái kế hoạch ban đầu đi, về đây anh lo, có nghĩa là anh sẽ thiết kế cùng các em hay sao? Dạ đúng rồi, tức nghĩa là đi mua theo cái kế hoạch từ ban đầu. Đi mua theo kế hoạch từ ban đầu, ok. Xong sau đó là không có tìm được cái kế hoạch như ban đầu. Không tìm được kế hoạch như ban đầu. Sau đó là mình phải... Có gì xài cái đó. Dạ đúng rồi. Cái đó là cái rủi ro, có nghĩa là các em đã họp theo kế hoạch ban đầu, đi mua không theo được cái đúng như cái kế hoạch ban đầu, và sau đó nó phải trở lại để mà làm theo những cái gì mà mình có cái gì làm cái đó. Có cái gì làm cái đó. Xin mời trở lại cho anh Vinh. Tôi nghĩ như thế này. Thì giờ chúng ta tập trung vào thiết kế. Các bạn đã bộc lộ ngay những khuyết điểm thiết kế, chính là các bạn làm việc không có kế hoạch ngay từ đầu. Mình phải nghĩ cái gì? Nghĩ trong một cái căn hộ nó có bao nhiêu cái thử thách, và những thử thách gì mình sẽ phải hình dung ra hết. Để mình chuẩn bị tinh thần là lỡ có một cái gì đó ứng biến, mình có cả một cái kho tàng, một cái tàng thư trong cái ý tưởng của mình đó, để mình đắp nó vào. Tại sao các bạn thụ động đến mức độ là các bạn có một cái thử thách không biết làm gì, rồi lao ra bên ngoài thấy có cái gì mua vào, và thậm chí những cái gì mình hình dung nó không có rồi cứ thế có mua đại những cái gì đó thay thế và mang trét đắp lên một đống thứ như vậy, và cuối cùng nó phá sản toàn bộ ý tưởng thiết kế luôn, và các bạn không phải là những người làm về thiết kế. Đồng ý chưa? Đó là một lý do mà nó khiến tôi thất vọng các bạn. Vậy thì trong cả hai nhóm với cái kết quả khủng khiếp đến như vậy, mà thực sự cái nhóm mà bộ xương đó, cái nhóm bộ xương một bên là bộ xương và ấu trùng, cái nhóm kia là cái nhóm về ngồi cái bàn cầu mà có cái đốt một đống nến nóng, thiệt là nóng bên cạnh, rồi không biết làm sao mà đi vệ sinh cho được nữa. Tôi không nghĩ các bạn có thể làm được những điều khủng khiếp. Em có hoàn toàn tâm phục khẩu phục là mình đứng ở đây là hợp lý hay không? Em hoàn toàn tâm phục khẩu phục. Tại vì em nếu mà có sai thì em sẽ được cơ hội để nhìn ra điểm sai của mình và em học và em sửa đổi nó. Rất là vui em đã tâm sự và chia sẻ được điều đó. Đối với Quang Huân, bạn cũng hoàn toàn nghĩ rằng bạn đứng đây thay vì hai thành viên còn lại của mình hoàn toàn hợp lý vì cái kết quả kém của cái tác phẩm của mình ha.
Lần này mình biết là mình sai rồi, nên chính vậy cho dù không kêu mình lên mình cũng sẽ phải lên, chứ mình không để cho hai bạn nữ lên. Vậy thì trong Quang Huy và Quang Huân sẽ có một người rời khỏi chương trình của chúng ta. Tôi mong rằng các bạn sẽ xem đây là một cái kỷ niệm rất lớn của các bạn đối với chương trình. Vậy thì cái cơ hội này của chiếc chìa khóa vàng này tôi xin được trao cho Quang Huy. Xin cảm ơn. Tạm biệt Quang Huân. Tôi rất quý Quang Huân. Và tôi trân trọng Quang Huân bởi vì Quang Huân là một người cầu thị, biết lắng nghe. Và với bản lĩnh của bạn thì trong cuộc sống bạn chắc chắn sẽ thành công nha. Quang Huân, em quay lại đây. Như cái lần nhận xét vừa xong mà anh Khải có hỏi về đội của em á, thì thực tế là đội của em có cái lên kế hoạch định về thiết kế, nhưng mà cái rủi ro của các em là khi mà mua vật liệu về thì nó lại không đúng như những cái tiêu chí ban đầu, đúng không? Thế cho nên rằng là nó mới xảy ra những cái việc như vậy. Cái đó là cái rủi ro, ok. Thế thì nếu như trong trường hợp mà để so sánh cái phòng thiết kế này với cả 2 phòng đợt trước các em làm, thì như vậy dường như là nó không đúng theo những cái tiêu chí mà các em đã thiết kế ngay từ ban đầu. Lần trước các em làm là những cái phòng quá đẹp, và đến thiết kế này thì anh thấy là tự nhiên các em nó bị xuống dốc cách đột ngột. Đó là một điều đáng tiếc. Cái mà anh nhìn thấy là cái khả năng của em á, em có thể làm được điều đó. Một lần đầu tiên và cũng lần cuối cùng, với tư cách là thành viên của ban giám khảo, anh vẫn trao chiếc chìa khóa vàng cho em để cho em có thể vượt qua một lần nữa. Các em cố gắng để vượt qua cái này để làm sao anh Khải đừng có mất mặt nữa nha. Dạ em hứa ạ. Thank you. Em ơn. Ok, chúc mừng em. Mời em về chỗ. Vẫn còn đang hoảng loạn, chưa có bình tĩnh được. Nói chung là rất là nhiều cảm xúc. Cảm thấy rất là vui mừng vì mình muốn mình giúp được Mai và Uyên nhiều hơn nữa, để nhóm được tiếp tục càng vào sâu hơn nữa. Hội đồng thẩm định thiết kế căn hộ trong mơ chấm dứt. Trời đất ơi, gì đây vậy? Nhiều khi nhét trong cái tivi thì sao? Em đừng có hỏi ngang vô, rất khó tập trung. Oh my god! Tại sao lúc nào em cũng là vì em mới vậy? Ui, anh mà làm này là banh luôn á. Với cái tinh thần làm việc của em, tất cả nhóm của em, lẽ ra em phải chuẩn bị cái tinh thần để em phải vượt qua những thử thách đó. Tại sao em dễ thỏa mãn vậy? Tôi không đồng tình với quan điểm này. Em có thể nghĩ được rằng là em sẽ bước lên bục chiến thắng. Đón xem tập 6 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 9 tháng 10 năm 2016 trên kênh HTV7.